Rồi xin chào bạn, đến cái kênh QTCO. Thì bữa nay mình sẽ không chia sẻ cách bệnh đó, mà mình sẽ đi thăm vườn mai. Thấy không? Nè các bạn thấy không? Nè mai này, những cái này nó nách này bông nha bạn. Đó, nó bông này không? Nó bông. Thì mình nghe nói người ta lặt mấy cái lá mà để cho nó những lá ấy đó. Thì đối với những cái mai nào mà rậm rạp thôi, chứ còn những mấy cái mai mình thì không có lá nhiều đâu, nên khỏi là phải lặt. Lặt nếu lặt như mấy lá đó là như lặt những mấy lá phía trong nè, phía trong mà không có cái nụ bông á. Tại trên mạng có người hỏi lặt những cái đất lá nào ấy thì lặt những lá không có nụ bông. Mai mình bị nấm hồng các bạn, đấy này nấm hồng là mình chữa ra hết nè. Thì nó bị nấm hồng này thì bạn lấy cốc tấm lâm các bạn quét dưới gốc nó, quét cái thân này nha, quét vô cái thân của nó nè, thân nhánh nó hết luôn. Mấy cái mai ở đây là mấy cái mai bệnh của mình nè, đó bệnh mình hồi xưa mình chia sẻ các bạn, giờ ra lá hết rồi bạn, đó giờ đó nó không bệnh nè, đó là lá này không, cái lá này là không bệnh nè, còn này là bên nhánh này còn nè bạn, đó nhánh này là do nè nó nấm đây nè. Nếu bạn có thủy sẽ có nấm hồng. Các bạn mua quán dây mà nó chặt quá, nó mớp nó không dắt, nó dắt nhựa rồi nó cũng có tình trạng bị vàng như này nha. Để mai mình sẽ mở hết dây ra, mai mình cũng không có tàn nhánh nhiều nên không cần phải quán luôn, cũng không cần phải quán dữ. Vườn này thì cũng hơi chặt quá. Đó, bà thấy không, cái cây này vậy với nụ quá trời ha. Có những cái nách nụ nè, đó có nụ ha, nụ đó là nụ nhiều lắm. Thì lặt như cái ví dụ có những cái lá dưới đây không cần thiết á, những lá nào mà nó không có cái nách nụ vậy nè thì lặt bỏ cũng được, chứ không cần thiết lặt cho nó thoáng. Những lá nó không có quang hợp được. Còn những mấy cái lá nào mà nó có cái nụ thì bạn sẽ chừa cái lá, những lá lại để nó quang hợp nuôi nụ nha. Mấy lá trong này nó đâu cần thiết đâu ha, đúng không? Trong nhỏ này mấy lá này đâu quang hợp được gì, đúng không? Tại mai mình cũng mới trồng nên nhánh tàn còn đầu chưa nhiều lắm, thì cũng đủ chơi đâu. Để nói chung là cái tàn cũng đủ các bạn, đó thì cũng tròn được cây đều đủ tròn. Bên đây thiếu tàn mình sẽ kéo tàn qua này ha, đó cũng đủ tàn chơi thôi. Nụ này nụ lớn các bạn, nụ này sẽ lơm ở trước Tết, nhưng sẽ mấy nụ này còn những nụ nhiều sẽ nở sau. Còn cái cây này tại nó ít tàn mà mình để một nhánh nó xịt luôn đó. Này bạn, này là bệnh tháng tư nè ha, reset nè, đó mai mình hôm bệnh tháng tư reset nhiều lắm, mình mới phục hồi lại hết á, chứ hồi xưa nó bệnh quá trời. Thì thôi video bữa nay mình quay tới đây thôi. Này nụ nữa bạn, nụ nhiều. Mình lâu quá không làm video cũng buồn, nên mình sẽ làm cái video đơn giản ngắn gọn 2 phút mấy 3 phút để giao lưu cùng các bạn thôi, chứ mình cũng không có làm video nhiều. Này bạn, nó như mấy lá này là nó già rồi, nó già chứ không phải là bệnh đâu, già mình nè. Đó bạn thấy cái mai nụ rất nhiều không? Đó. Thì trồng mai các bạn vào những tháng này đó, thì các bạn sẽ cần phải giữ cho bộ lá cho nó, để cho bộ lá nó được cái Tết nó mới lại bông ấy. Mình ở đây mai mình nụ lớn quá, mình phải dùng mớ sơ dừa mình đắp ở trên chậu nè, cho nó giữ cái độ ẩm lại, để nó khô quá nó sẽ nở trước Tết á. Đây nữa phải mà cây nào mình cũng dùng sơ dừa mình đắp ở trên chậu nha, chậu cho nó giữ cái độ ẩm của cái cây lại, để nó ấy nó nở trước Tết. Rồi thôi video mình sẽ làm tới đây thôi. Thì trên đấy chào các bạn, hẹn gặp lại các bạn trong video sau. Bữa nay mình chỉ không có chia sẻ gì hết, mình chỉ đi coi vườn mai và kiểm tra thôi. Mình không có phun thuốc, không có xịt thuốc gì hết á, mình chỉ kiểm tra thôi. Chứ tháng thư mình cũng mới xịt rồi, thì xét mình cũng xịt rồi, nấm hồng mình cũng quét rồi. Bây giờ nó còn bệnh bị chút đỉnh thì thôi kệ nó, cho nó gì nó bị đi, miễn sao tới Tết mình lặt lá được là nó có nụ đạt được bán được cái mai đó là xong. Rồi coi như cái mai năm sau mình sẽ làm lại. Năm nay mình ở vườn mình ở dưới đất mình không có lót bạc, vi khuẩn là lên nhiều quá, bệnh nhiều lắm, nên năm sau mình sẽ cải thiện sạch sẽ cái chỗ này lại. Rồi xin chào bạn, hẹn gặp lại bạn video sau nha.